Long day. Okay, can we get the book stands, reading stands away here because it's blocking the people's line of sight. Thank you. You notice I use the word line of sight, not it's open season. This late in the evening, anything goes. Tối như vậy rồi đó, quý vị muốn hỏi gì cũng được hết đó, không có gì mà ngại nữa hết. Nó tự nhiên tha hồ mà chĩa súng mà nhắm. Anh nói mấy người mà mới không biết tôi á, là mỗi lần giảng kinh giảng pháp là đại chúng là hỏi loạn sang ngầu hết rồi, hỏi trên trời dưới đất. Hỏi gì cũng nói hết rồi. Thành ra đừng có ngại, có những cái thắc mắc chứ giơ tay hỏi nha, đừng có sợ. Okay? I'm telling the new people that not to be afraid. We're wide open. Whatever they want to ask about, just shoot. Okay. First of all, there's a typo in the flyer. It says Medicine Master Sutra, but actually it's Earth Store Sutra. Okay. There's some people who came here on Sunday afternoon to listen to the Earth Store Sutra lecture, and they came here and they found out it's something, and so no one ever explained to them. So maybe in the future, can we make sure we make the announcement during the events where they're being affected by the Dharma assemblies? Is it reasonable? Otherwise, it's kind of not courteous of those people. They drive here and then they find out it's not what they're looking for. Okay. Tôi nói là giảng viên thường chiều nay á, là từ 1 giờ đến 3 giờ là có giảng kinh Địa Tạng như có pháp hồi đó. Thành ra có người tới, người ta tưởng nghe kinh mà té ra chỉ niệm Phật cho nó hơi thất vọng một tí. Lần sau chắc mình phải hiếu khách hơn một ít, mình phải báo cho họ biết, nên thôi rồi như người ta. Okay. Basically, it's almost over. We don't have this lecture left. Thì như cái ngày nay là tu như vậy là chúng tôi bắt đầu từ lúc 8 giờ sáng đến bây giờ rồi. Anyone who's tired at all? Có ai mệt không? You are, okay, if one person is honest, you can be tired. You tired? Okay. Hả? Ai mệt không? Bác mệt không? Hằng dễ sợ. Không ai mệt hết. Sư cô không mệt. Cái sư cô này, this Bhikshuni here drives down here from San Jose, lái từ San Jose tối hôm qua tới buổi sáng này. Cái xong rồi leo vào chùa tu. Lì như vậy đó. Như đều mình cũng giống vậy, cái tài xế lái giống mình lái, tài xế nó lái ẩu lắm. như đều tại sư cô này là cô thức gặp sư cô trong chùa Pháp Duyên, thấy sư cô niệm Phật hay quá trời, cái giọng tốt dễ sợ luôn á, mấy tuổi rồi mà giọng tốt dữ vậy, giống như ca sởi vậy đó. Hả? Bao nhiêu? 85 rồi. Thôi được rồi, trẻ như vậy đó. Quý mà. I overheard her reciting the Buddha's name in San Jose last year, and she really can recite. She recites real good. And so I asked her, how old are you? How come you have such a good voice left? No, the text voice is short nowadays. Excuse me. After all the booze and the killer. She said she's 73. Can you believe? 73. And she's been here since last night. And she's been cultivated since last night. It's fascinating. Giỏi dễ sợ. Sung sức dữ vậy. Tôi bữa nào tôi mà bằng tuổi sư cô mà tôi còn khỏe như vậy tôi mừng lắm. Gọi như là đáng tu. Đâu?
Có cảnh giới gì không? Anyone has any questions, comments, or state they want to bring up? Yes. Master, on behalf of the assembly, I'd like to thank you for the long day that you've given to us, and placing in our hands such a treasure that with today's ceremonies and bringing to myself and I'm sure others an experience for the first time in my life. Thank you from the bottom of my heart, and also for the teachers that are here and It's an honor. Yes. Well, you're welcome. You know, we glad you're here to cultivate with us. Và cảm ơn mình đã hoàn cái pháp này. Tại đây mình ngày đầu tiên mình tu nhiều như vậy đấy. Tuần trước khoảng chừng 4 chiều mình ngừng lại mình nghỉ đó. Tại mưa chỉ sợ mệt. Ngày này mình tu tới 9 giờ luôn. Họ hăng như vậy đó. It seems like in the afternoon that lots of people came, huh? Very crowded in the afternoon after lunch. Huh? What happened? Sau giờ trưa một cái đông dễ sợ luôn á. Đông hơn ngày thường nữa. You know, they hang around for like 3 hours. Chắc họ không biết. Họ nên ở lại. Tưởng đâu mình sẽ giảng kinh nữa. Anyway, anything else? Ai có gì khác nữa không? Chanting is very good. Really? I wonder why. Buổi chiều nói là lúc mà niệm Phật buổi chiều nó mạnh hơn, nó có sung sức hơn. Chứ cô thấy không? Hả? Yeah, khác nhau. Chứ cô thấy sao? Tôi thấy sao? Còn cô trẻ này không hỏi cô đâu, cô đừng có lo. Cô thấy sao? Muốn rụng luôn. She said, I may look fresh, but my legs are falling apart. Take a good look at her face. If you don't see her the way I do, because tại vì tôi lúc trước năm ngoái tôi đi sang tôi giảng kinh ở đằng chùa Pháp Duyên á, chứ cô cũng ngồi nghe như vậy, cũng gần như vậy đó. Tôi nhìn cho cô rõ lắm. Nhìn cái bà rõ như thế. I saw her face very every week, every Sunday. Okay, so I know her features very well. I tell you this, she looks very nice tonight. After a full day, after more than, how long is it now? Almost 20 hours? Huh? Sau gần 20 tiếng trên đường tới đây mà tu mặt tươi như vậy, đẹp, mặt đẹp ra, đẹp gái ra. I said she's more attractive than even last year. Cái pháp như vậy, cái pháp tu mình như vậy, mình mệt một tí, cái kinh nó mệt thì cái tâm mình nó không khỏe. So the dharma, cultivation dharma is that the body is tired, but the mind is not. You detach the mind from the body. You see, that's what this assembly is supposed to show you. Okay? Cái pháp nó như vậy, nó cho mình thấy cái phân biệt giữa cái tâm mình. Okay? Mình giữ cái tâm mình trong cái định lực á, thì mặc dù cái thân nó mệt, mình vẫn tiếp tục được như thế. Nó hay như vậy. Okay? Your mind is tired? Yeah. Chứ I wonder why. Ông đừng nói cái óc còn mệt. Không biết tại sao. Ông hồi nãy tôi nói chuyện ông than nói đọc chữ Tàu, đọc mấy chữ mà cái âm thanh nó khác cái chữ cái vần của chữ. Rồi nhạc nó khác nữa. Lần đầu tiên mà. First time is always very tough. You know, the Pinyin, the Chinese romanization is very difficult at first. We eventually get used to it. It takes a while. It's all right. It's just the first time I went to the evening ceremony, this kind of evening ceremony, it took me about like 5-6 times before I could catch on. Every week, I would go there like a few days a week, 5-6 weeks. So it takes a while.
Tôi nói lúc mà tôi đọc mấy cái chữ tàu phiên âm là khó đọc lắm. Là lúc đầu tôi tới tôi đợi còn mấy tuần tôi mới quen. Okay, anyone else has anything else to bring up? No state, no samadhi, nothing good. Không có gì vui hả? Nothing. Don't be shy nào, đừng có mắc cỡ. Sao? Nhìn mình thôi, mình vô. Quên, rồi không hỏi. Okay. Mừng thưa sư cô. Thưa cô từ nó nói thưa cô tăng lên bậc rồi, khá lắm. Mừng, lớn tuổi cũng có tiếng bồi là khá lắm, giỏi, rất là tốt. Như vậy là khỏe ra. Một khi mà tăng một bậc á, khi cái định lực mà tăng lên một bậc á, có nghĩa là cái mình khỏe hơn một tí nữa. I complimented the Bhikshuni, the Samuel Bhikshuni here. I said your level increased one notch since last year. Okay, so I'm very happy about that. That means that she's healthier and among other things. Okay. Ngày hôm nay cũng là ngày tuần thứ 6 của một cái người mới cái chú của người này mới qua đời, tuần thứ 6 rồi, còn tuần nữa là đủ 49 ngày. Okay. Today is the 6th week of Randy's uncle passing. Okay, the 6th one already. I still have one more week to go. Okay, I'm still crossing my fingers. Okay. Thành ra cái thẻ, that's the plaque right there. Cái bài vị 49 ở đó đó. Okay. Tell us about what's his relationship between your uncle and Master Shen Hoa. What did he do for Master Shen Hoa? Tôi thắc mắc là tôi muốn hỏi cho mình biết là cái duyên giữa ông chú của ông này với lại cái ông Hòa thượng Tiên Hóa là sao? Không biết ông trước ông làm gì Hòa thượng Tiên Hóa? What did he do for my master? Làm phiền ông thôi. Cứ mỗi lần mà con có vấn đề tới cái làm phiền tôi hỏi ông thôi. Any question, he always had audience, whether it's at the Gold Mountain or City of 10,000. If he has health problems, he goes visit him. If he has a question about his business, he goes see him anytime. He always is good to see him. Lúc trước ông còn sống thì lúc xưa rồi ông chưa mới tới mỗi lần bất cứ chuyện gì xảy ra ông tới hỏi ngài Tiên Hóa, có bệnh hoặc là chuyện áp xe là đủ thứ hết, cái gì cũng tới hỏi hết đó. Okay. What else? What kind of blessings did he plant with Master Shen Hoa? I don't know. He never went to that many ceremonies. He visited the City of 10,000 a couple of times, a few times, more than that. That's it. Okay. Trong cái duyên gì với ông Tiên Hóa thì nói không có làm gì hết đó. I'm just don't understand why he ended up in our area, and that's why I'm here. That's why I asked the connection, because okay. It's an interesting case. Cái chuyện này nó cũng vui lắm mà cũng lạ lắm, tại vì ông này lúc trước là ông là người Công giáo, ông không tin Phật giáo. Your uncle is a Catholic, right? So he doesn't believe never really bought into Buddhism, Mahayana. He was raised Baptist, but then he became more believer in Buddhism, but he never took refuge. So thành ông có hướng là thiên về Phật giáo thì mà không bao giờ quy hết. To recap, his case is kind of interesting. Cái trường hợp này nó cũng là lạ lắm, tại vì
Và đây là cái người thông minh, người rất có tài, ok, người có tự tin dễ sợ lắm. Mà khi mà chết một cái á, là thì so he's very self-confident, actually more arrogant than self-confident. Arrogant is more appropriate, okay. And when I'm recapping for the rest of them, they know the entire the picture, have the better picture. When he died, you get the precept, the deceased precept for him, okay, within a week, and then get a plaque for him within a week as well, okay. And then about 13 days later, you came to me, approximately. Thì lúc mà ông này chết á, ông chú chết á, ông cậu ông chết á, thì ông này ông tới bên Vạn Mộc Thành, ông mua cái bài vị vãng sanh bài vị với là cái u minh giới, cái thẻ u minh giới, bài vị u minh giới. Thì rồi 13 ngày sau ông mới tới, ông hỏi tôi, ông hỏi tôi giúp. So what happened is that after 13 days, that's when you asked me to look into his case. That's why I looked into him, and I found out that, as I told you, that he was frightened out of his wits. He was frozen. He was cold from the top of his head to halfway below his knees. Frozen in terror, terrified. Thì ông đó sau 13 ngày ông mới tới hỏi tôi về ông cậu ông ấy, thì tôi mới nhìn vào cái hoàn cảnh ông cậu này, tôi mới thấy là cái người thông minh, người ngạo như vậy, một khi chết một cái là quý, nghĩa là hãi hùng. Lúc mà còn sống á, là tự tin ngạo chừng nào, chết một cái là vào cái cảnh giới là trung âm thân đó, là khiếp đảm, khiếp đến độ mà người cứng đơ luôn, người nó lạnh từ trên đầu xuống dưới cái chân, nửa cái chân mà ngắt, cứng ngắt luôn. Okay, that's after 13 days. So it's very interesting. Think about it. This is my first hand witnessing what the sutra described is correct. The Earth Store Sutra describing so accurate. Okay, it's frightening thing. Tại cái lần đầu tiên tôi mới thấy cái cảnh mà cái kinh Địa Tạng mà giảng đó, nói là sau khi chết là có nhiều cái kinh hãi hùng dễ sợ. Nhưng mà thấy cái cảnh đó là rõ ràng người ta sống là ngang nhiên lắm. Còn lúc mà chết một cái là yếu rồi hãi là kinh hãi. Okay. No, actually, let me correct that. Immediately you talk to me about it, that's why I looked at him right away. I correct. Okay. Tôi sửa lại, chắc là hơi đông cầu này. Ngay cái ngày mà ông chết á, thì 1-2 ngày sau ông hỏi tôi, ông ngoài đây đi ông hỏi tôi nhìn vào cảnh ông, tôi thấy ông sợ lắm. Sau 13 ngày, then after 13 days you came back to me. Now I looked to him again. Thì lần đầu tiên khi mà ông tới 1-2 ngày sau khi ông chết, tôi thấy cảnh đó ông sợ, như kinh nói vậy. Ok, tôi xin lỗi, câu này tôi nói thật. Rồi sau 13 ngày ông mới tới hỏi tôi lại, tôi mới nhìn vào cảnh ông này, thì ông này lúc này là ông hết sợ rồi, tại vì bên kia họ cứu rồi, họ được cái thẻ. So what happened is with the deceased precept plaque and the rebirth plaque, he got help. He got free from terror. What? From those two plaques. That's what those are designed to do, to provide relief. Okay, so he's no longer terrified after 13 days. Yeah, he's no longer stricken, frozen in the terror. Thì sau 13 ngày á, thì nhìn lại á, thì thấy ông này nhờ cái giúp đỡ mấy cái bài vị đó, thì của bên Vạn Mộc Thành đó, rồi thì ông hết sợ rồi. Biết chuyện gì xảy ra? And then what happened? All habits die hard. Cái thói một cái mà hết sợ một cái là cái thói cũ nó bật lên. Là sao? Là gì? Cái thói này là thói ngạo. Ok? Hả?
Arrogance. Arrogance. Right? Ngạo như thế thôi đó. Cái gì nghĩ coi, mới có vài ngày trước thôi á, là quý yếu. Quý yếu. Không làm gì được hết đó. Sợ không đi được nữa. Người ta cứu một cái rồi đấy. Không có nhân cạo lại, nó bây giờ quên hết. Because what happened is he died after 7 days. After 7 days, he dies as a new. That's why the memory is very short. They don't remember. Chuyện xảy ra như vậy. See, you guys, this is all documented sutras. You don't get it. You don't make a connection. Ngay vậy sao? Là kinh nói á, trung ống thân á, là sau khi 7 ngày sẽ bị chết. Cứ mỗi 7 ngày chết một lần. Hiểu không? Tới 49 ngày, có nghĩa là trong 49 ngày sau khi mình chết á, là cái trung ống thân của mình á, trước khi mình đổi cái lót á, thì trung ống thân của mình, cái mình vào cái cảnh giới gọi là trung ống thân, thì mình sống được 7 ngày chết một lần, cứ mỗi lần 7 ngày chết một lần, 7 tuần tất cả, nó gọi là 49 ngày như vậy đó. Yes. Yeah. Isn't it fascinating? You guys don't realize it. We never really get anywhere except for 7 days. Go back to square one. Thì cứ nghĩ đi coi, là 7 ngày đầu tiên hết là sợ, được cứu một cái rồi, cái sau 7 ngày chết, xong đổi cái thân khác, okay? Thì sinh một cái là không bị cái sợ hãi nữa, được trở lại thói cũ. So he came back to his old habits, thói cũ là ngạo mạn, okay? I want you to see this, the linear progression is fascinating to me. Cái chuyện nó xảy ra nó ly kỳ dễ sợ, tại mình thấy rõ ràng cái quá trình người ta vãng sanh ra, cái cười đó là tại vì khi người ta cái tuần cái gì á, so the second week, the second life, okay, the second birth, the guy is no longer besieged, he's no longer terrified. Thì tuần cái gì là người đó không sợ nữa, người ta được giải thoát rồi. Thì cái máu cũ là cái thói cũ nó nổi lên, nó là tôi là ngạo mạn. So what happened is that what are they doing? The DRBA blacks are telling, hey, go for rebirth, right? And the guy says, who are you to tell me to go for rebirth? I'm an old man. Ông này ông ngạn lắm. Thì bên kia là mình vào một thành, người ta có mua bà địa, người ta làm lễ. Quý vị đừng tưởng chuyện chơi, họ làm lễ là họ nói họ giúp mình vãng sanh đó, họ thuyết phục nó là đây đi vãng sanh chuyện tốt lắm, ok? Cái ông này cái máu ông này ông ngạo mạn nói vãng sanh giỡn thôi, tôi mới cần vãng sanh. Không kịp, cái thường được chứ, nó là đừng có phù quảng với tôi. So that's what happened. That's when you came to me. Okay, the guy would not listen. Ông không biết mình nghe rồi, bên kia nói là vãng sanh đi, ông nghe hết, không có vãng sanh, tụi bay rồi. And the attitude is not only not a disagreement, we're actually looking down on them. That's what fascinated me. These are the people trying to help him, and he looked down on them. Thì nó lại như sao đó, cái lão nó nào nó đồ là người ta tới giúp mình, tới cứu mình, cố gắng giúp cho mình, mà lão lại khinh thường người ta. Nó cười không? Lúc đó ông mới tới tôi. That's when you came to me. You only give me extreme cases. That's why I need to find out more background information. Why me? Thì sao ông mới tới hỏi tôi? Anyway, basically, the last information I checked on him, cái lần cuối cùng mà tôi coi đó, mình nhìn ông á, thầy tôi quan sát ông thì bây giờ ông vãng sanh rồi. He has been reborn in the army Tabas Pureland already. So congratulations. Yeah, he's reborn. Yeah, right. He got there, right? We went to Pureland already. Isn't that great? Wow. So your sincerity made a big difference. So I'm very glad. Okay. Because cái chuyện này là tại vì ông vãng sanh rồi, thì thấy ông được vãng sanh rồi, nhưng đều cái chuyện đó là tại vì cái lòng thành của người cháu giúp, tại vì bên gia đình họ không tin.
So you have to realize that we are in a delicate situation because we cannot force him. But you have to remember that we never force him to go for rebirth. That's the fascinating part about our Dharma. Cái chuyện là cái pháp 4, the 49-day Dharma. Okay, there's a difference between the Black and the 49 Dharma. That's why I'm taking this opportunity to clarify it for you. The 49-day Dharma is actually a persuasion process. You say, go for rebirth, go for rebirth. Okay. Thành cái khác biệt giữa cái bài vị với là cái pháp 49 ngày điều đó, cái bài vị là mình nó khác, còn cái 49 ngày nó cố gắng đi bạn sang ngay đi đừng có luân hồi nữa, hiểu không? Thành nó khác rồi đó. Thành ra so that's why the difference. Okay, that's why the patriarchs created those two dharmas for different cases. Bởi vậy tổ sư mới chế cái pháp đó để giúp những trường hợp khác nhau. Yes. Now, when his uncle died, he had an attitude when he was in the first 7 days. Is that what you're saying? His what? He had an attitude while he was there. And then the second 7 days. No, he was frightened the first. Yeah, he was frightened out of his wits. The guy's frozen. He's terrified. Frightened. Yes. Okay. And then after the first 7 days. And after the RBA intervened, then he's no longer frightened. Okay. Okay. After I saw you at the July 4th, okay, I realized he's no longer frightened. But he doesn't A few days later. So. Huh? He doesn't remember being frightened in the second. Every time you die and you mourn, you change bodies, you forget everything. You start over again. So mỗi lần mà bất cứ mình có cái sanh đó, là mình quên hết cái cuộc đời trước, vốn đầu lại, giống đương nít vậy, quên hết, không nhớ vậy. So it's a new life, new circumstances. So he's no longer frightened in his second body. But then he got arrogant. Yeah, it's his old habit. He's himself. He's being himself. Yeah. He's being himself. The first day, it's just he's overwhelmed. Vẫn là người ông ngạo mạn cái tuần đầu tiên ông ngạo mạn với sợ những điều tại vì người ta vây quá, người ta quýnh ông á, ông víu, ông sợ quá đi. It's a frightening state, folks. You don't realize how frightening it is. It's terrifying, to be honest. When did the arrogance come about, Master? All his life. But I mean, after he died, did he have any of that? He's an arrogant person. I know, But even when you're arrogant, when you're overwhelmed by the opposition, then you become terrified. The arrogance has no way of manifesting yet, because you're frozen. Okay. And did he show that arrogance ever Yes. after? What's he frightened of exactly? Can you talk about specifically? No, I don't know the specifics. I just know he's terrified. Yeah. Why did you say you were worried because of 7 more days? Did he come back from the throne? What? What? I'm crossing my fingers because there's 7 more days. I'm kidding. I was watching his reaction, see, but Randy didn't even react to it, so I blew it. So, but that's a good question though. So if that person goes to your land, Yeah. and my son's stupidity, he wants to come back, get out of it. Yeah, it's possible. He can. But not right there. What do you mean not right there? He might have to do away another life from your land before he can come back. No. He can go in. He can go in. If he goes and then the next day. It's not quite true because in some cases he can't go yet. He has. Ngoài mấy cái này chi tiết lắm, tôi không có thể tôi không biết chắc tôi có thể trả lời được, nhưng để tôi cố gắng. Hỏi là chẳng hạn như tới đó mình tới vạn sanh một cái mình đi chỗ khác được không? Nó đi được chứ. It's not a prison. When you were born there, it's not a prison. Except mình vãng sanh mình đâu phải là cái tù đâu, mình có vãng sanh một cái á, là mình hóa sanh ở liên hoa một cái là mình đi đâu cũng được hết đó. Okay. Có cái trường hợp khác, có một trường hợp đặc biệt đó, có những người mà rất ác, the very evil ones, the one who has heavy offenses. So he can go there. You can go there. What happens is that you are in like a palace.
Thì những người mà có tạo nghiệp rất nặng thì người ta hàng làm bậy nhiều lắm cuộc đời xong rồi bỗng nhiên được giúp được mạng sanh một cái, rồi sinh vào cái cũng là tịnh độ, những địa phương cực lạc, nhưng đều họ sinh vào cái chỗ mà họ phải đợi một thời gian họ mới được ra gặp Phật được. So when you go there, they only get to see one yin. Thì họ tới đó họ chỉ gặp được ngài Quan Âm thôi. Ngài Quan Âm giảng pháp giúp dạy cho họ. So one yin teaches them. And after a while, then they graduated. It's like a school for them. They graduated, then they get to see the Buddha. They get to see Amitabha. Once you get to see Amitabha, you can go anywhere you please. Thành ra một khi mà họ còn vào trong cái bị cầm ở trong đó để ngài Quan Âm giáo hóa họ trước cái đã. Thì sau khi mà họ được dạy xong rồi á, thì mới được ra gặp ngài A Di Đà. Thì khi mà gặp ngài A Di Đà thì đi đâu cũng được. Còn lúc trước đó mà trong còn học đó thì you belong, you're regular inhabitant. So are you Buddha yet or no? No, not yet. You just basically got the orientation meeting. You get that's what the great thing. The lowest grade is the one that is the one he teaches. And the lowest grade. And then when you see Amitabha. And you graduate. You graduate to high grade. But you're not Buddha yet. No. You just have like a. You can listen. Train paths. You can go different places. You can listen to the Buddha lectures. Okay. But then you are also, because now you're in that group, the regular inhabitants, you have the spiritual powers to go anywhere you please. Damn good, you ask me. Damn good. I go for that one. So the last 7 days semester, does anyone? Let me translate for them first. Cái chuyện nó rõ ràng cái pháp tịnh độ như vậy là một khi mình học với ngài Quan Âm á, tại mình làm bậy và ngài Quan Âm phải họ giáo hóa mình trước, ok? Xong giáo hóa mình xong rồi thì ngài Quan Âm mới cho phép mình ra ngoài gặp Phật. Thì ra ngoài á, mình gặp Phật một cái là mình giống như người khác, có nghĩa mình có đủ thần thông, mình đi đâu cũng được hết, muốn đi đâu cũng được hết, mình khác gì người khác hết. Phật cho phép mình đi, cái Phật dùng thần thông của Phật cho phép mình có làm những cái chuyện đó. Okay? Then you become endowed with all those same spiritual powers. Yeah. So yeah. So I have a basic question about fairness. Let's say that he is a very evil person. Mm-hmm. Will it just happen that he gets introduced to you and he's able to get sent to like that is kind of unfair because he just is that being introduced to you. Not me. I mean, it's a 49-day dogma in general. You can see it could be construed as false advertising. If he gets introduced to a dharma and sent to you, Yeah. it's kind of unfair because he has not paid, and then just is that because the karma? You really think it's fair? It's unfair? Is that because the Hỏi câu này không hỏi. Bộ nhiên những người này rất là ác, ok? Có đời làm chuyện bậy không à? Xong bộ nhiên lúc mà chết á, gặp được cái pháp 49 ngày, cái được gửi qua bên phương Cực Lạc. Không có công bằng tí nào hết. Cái pháp gì kỳ vậy? Tôi hỏi ngược lại, có thiệt nghĩ là không công bằng không? What do you think? What karma? I don't know about karma, but when we don't have enough wisdom, we only see the limited circumstances. Our perspective is not. There's something else going on here that I don't know about. Không ngoài cái nghiệp. Okay, let me help you a little bit, make it a bit more precise for you. Make a picture a little bit clearer for you. Dạ, những người biết. Cái lý do ông này mà được á, vãng sanh là tại được người cháu này giúp vãng sanh, chứ không phải ông tự làm đấy. Em phải nhớ là cái gia đình họ là tôn giáo, họ không tin cái chuyện này. Bởi vì hôm sáng tôi bị chụp hình cho họ để giảng cho họ biết là tôi biết
tu Phật giáo, tụi tôi làm những cái chuyện như vậy đó. Ok, rồi mình kể cho họ biết là cái pháp mình như vậy thôi, không phải mình muốn dụ người ta để chuyển qua Phật giáo, nó không quan trọng, chỉ là cái cuộc sống, cái pháp mình như vậy, giảng cho người ta biết thôi, người ta tin chuyện người ta, vậy nó không quan trọng. Thì cái đại khái là ông này là bên gia đình đó là không có tin, mà bỗng nhiên it's a good question, cái câu hỏi này hay lắm á, là tại vì cái chuyện nó không công bằng cái nào, người ta làm bậy làm bạ không, rồi bỗng nhiên ta không tin, cái bỗng nhiên ta tới pháp mình trong ta hưởng, ta bỗng nhiên vậy sao, vô lý vậy, đúng không? Okay. On the surface, it doesn't seem to make sense, doesn't seem to be fair. Okay, but remember the circumstances. Phải nhớ hoàn cảnh như vậy này. Là gia đình không tin, nhưng đừng người cháu tin. Okay, thành chính là người cháu giúp ổng đi, chứ không phải gia đình giúp. So what happened is, even though his family himself doesn't believe, but his nephew believes in that. That's more unfair. Ông nói còn công bằng hơn nữa. So what does it tell you? What does it tell you? So maybe there's a gap between the cities between the curfew and. He planted the seeds for helping others obtain rebirth before. Tại sao vậy? Tại vì ông đã trồng cái nhân để giúp người ta vãng sanh trong quá khứ rồi, bây giờ được hưởng cái nhân đó. It's very fair. It's so fair. Without that seed, you wouldn't have not get a lot of help. Remember, the one to the ERBA. Okay, I said, he came to me first. Cái chuyện nó lạ lắm, cái nhân nó rõ ràng lắm, tại vì ông này ông tới hỏi tôi trước, chết một cái ông kêu ông gửi email tôi hỏi tôi này, thầy ơi ông cậu tôi chết rồi, thì con phải làm gì? Thì tôi nói thầy làm này làm nọ, thì hôm qua BT ông làm này làm nọ, sau tôi nhắc là nhớ phải làm cái 49 ngày nha. You remember? You came to me and I said go do those things, and I said okay, so you went and did those things, and then you came back to me for 13 days later, khoảng 13 ngày sau á, ông mới trở lại tôi, ông hỏi tiếp, ông nói chuyện tiếp. Because I'm done with you. Remember, I said, good luck. Right? It's clear, right? I mean, you asked me for what to do. I said, this is the Dharma is available. Go do those things. Go make sure you do those things. Right? Rồi tôi mới nói là lo tới làm những cái pháp đó. Phật pháp cũng có những pháp để giúp nhiều người chết. Cái tự làm những chuyện đó đi. 63 ngày ông tới, ông tới, chính ông là người tới là tôi. So he's the one who came to me. I didn't contact him. And so what happened is that he's the one who approached me, and then he said so I my progress report. You see right? Tới báo cáo tôi nói là giờ trong 13 ngày nó làm chuyện rồi. Then what did I do? I said, did you do the 49 days? Did you ask specifically for the 49 day Dharma? You didn't. You did not. Ông nói tôi hỏi rồi. So what did I say? I said, you go back and make sure you ask me the 49 days. Tôi nói ông trở lại cái quyết định và hoàn thành. Yêu cầu ta làm pháp 49 ngày đi. Đấy. Okay. So, cái nhân nó hay dễ sợ, rõ ràng là cái chuyện người ta, chuyện khi mà chuyện của mình. Ok. Mà bụng như nó cứ tơi, nó đèo nợ, nó đòi nợ mình. It's you who came to me. Okay, so actually that's his seed for sure. Là cái nhân mà ông cậu ở trồng ở những cái tự nhiên tới phía mình giúp. Thành ra cái chuyện nhân quả nó rõ ràng nó rất rõ ràng. Không có cái nhân nó không cách nào được giúp nó. If he didn't have that seed already, nothing you can do. Case in point, nói ví dụ. Okay, nói ví dụ. There's a student here who came to us periodically. Syndrome. Có người tới đây người bác sĩ điên mà. Đấy là về vào này. Tới đây cả 6 tháng, gặp tôi 6 tháng trước rồi. Cái đó là cái người này có nhiều vấn đề lắm, cần giúp mà cái tới là không tìm. Nhìn nuôi
nhìn tới là tôi là người có học, mà tôi là người bác sĩ điên, mà sao mà thầy dạy tôi được. And then lúc là 6 tháng đó, tới tôi 1 tháng xong rồi được biết xong rồi được tìm cái này xong rồi bây giờ cách đây 3 tuần tới gặp tôi làm cái tay nó bẹo, hỏi đến bây giờ còn đầu anh thầy gửi thì còn thì tôi gửi đi một cái nè, đầu gửi xong rồi tôi nói trước khi tôi gửi nó đi ông thầy châm cứu, đó là nhớ cho nha, tôi gửi này là gửi tạm thời đi, còn phút sau cô phải trở lại tôi, cái này cô chạy tôi được, tôi mới chịu chữa được cái gốc của mình của tôi, chứ còn mấy cái này tôi gửi là tạm thời, tại vì nếu tay nó bèo tôi làm việc tôi mất việc, thành ra phải gửi nó tay, đâu có đợi được. Ok, trước sau tôi nói thẳng cô làm gì làm chứ cô phải trở lại tôi à. So I said whatever you do, I'm only sending you for a temporary patch. You have to come back to me. I'm the only one who can teach you how to fix this at the root level. Okay? Guess what happened? Nó tới gặp thầy châm cứu cũng nói vậy, nó này tôi chữa này thôi, chứ còn cái phần này tôi chữa không được. You have to look somewhere else. He's that good with acupuncturist, by the way. He said, I can fix this, but beyond that, I can't handle it. He's that good. Thầy châm cứu mới giỏi rồi như vậy, nhìn vào nó tôi chỉ chữa, tôi chỉ làm được chuyện thôi. Cái phần kia tôi làm không nổi. Giỏi như vậy đó. Tôi thương cái này dễ sợ này đó. That's why I like him so much. He's a decent guy. Okay, he's very talented, very rare to kind of have that kind of skill he has. And guess what? He came back and he said, now she said, I need to cultivate. You're right. I need to work on this. Guess what happened? He got fired. Now he disappears again. Bây giờ quyết tâm là muốn tu để muốn học cách để mà tự chữa đấy, tự lo đấy. Okay? Because let me tell you, I don't think she'll come back so it's safe to that speak at her back. She has more professional problems. She cannot succeed in her profession at all. She cannot. She has no chance to succeed as a psychiatrist, a psychologist. No chance. Too many things wrong. Okay. Tôi thấy người đó là người ta không đủ cái hiểu biết, cái khả năng để mà hành nghề của người ta luôn nữa. Tôi gì. So I'm looking at long range and said this is what she needs to get before, needs to do before she can practice her profession. Can we get close to that? Right now she's fired. Now she's up in the air. I don't know about the acupuncturist or coming here either. Now he's back in San Diego. Bây giờ mất việc một cái là bay về San Diego là không biết có đi ông châm cứu được không, hay là còn chắc không tới đây nữa. Okay, so what did he tell you? No seats. Không có tù nhân. Tôi sẵn sàng giúp. Không có nhân. Giúp mình. I'm willing to help. But no seats. Therefore I can't. Có đấy được. Hiểu chưa? Không có cái nhân mình giúp như thế nào. That one seat you need before I can do anything. You got a plaque. She does it to me all the time. It's not the first time either. Correct? Anyway. Folks, tôi nghĩ phải hiểu cái thực tế là vậy, phải trồng cái nhân, phải biết trồng cái nhân, phải biết trồng nhân vào sau này, hôm nay không ai giúp mình được cái đó. You need to plant the seeds now so that in the future you have a chance to receive help.
understanding to me. I'm feeling after Master Shenhua. Because his disciples have no leverage with him. That's why he sent it to me to take them. So it's all the seeds. Okay? Because when he planted Master Shenhua, it's with me as well. See, in the same time. You don't need to say, I need to do with this here or ERBA. It's the same. Because someone got a plaque for the ERBA, I ended up cleaning the ERBA, doing the ERBA's work. They're supposed to do it, and I ended up taking care of the problem. It's the same part. It's the same. We're on the same side. Exact same side. Wherever you put it, it's the same. The same. His disciples, Master Shenhua disciples, have no leverage with him. Don't go at all. Okay, that's why I know I'm the one who has cleaned up for Master Shenhua. Because only his connection with Shenhua, not Master Shenhua disciples. Okay, so you see that they're solid. That's why you keep on coming back and harass me. It's a damn understanding problem. Right? None of my business. If whatever I do, if I fail, if nothing works, then I con you out of your money. And then I have this thing like I'm trying to step into the ERBA's toes. Right? It's an ugly thing. I didn't like it. I didn't welcome it at all, but keep my mouth shut and do my if he does, even he looks down at his disciples, Master Shenhua disciples, who am I? Cái chuyện tôi nó khó khăn lắm, tại vì nó vừa nó ngạo mạn rồi nó còn nói là nó còn khinh học địa tử tiêu hóa, là còn khinh bên bà Mật Thành, tôi tư cách nhưng mà đụng ổng nổi. Thành ra mình nhất cửa thì đều gì lưỡng nhất cửa lưỡng hại, cái nào cũng hại hết rồi, thấy không? Mình thấy rõ ràng mình có sức là người ta they are hundreds of his disciples, right? on that side, I'm one guy, okay, and if you know if that kind of a stalemate is not going to happen, what chances do I have? Thành ra nó họ bên kia là 200 tăng đoàn 200.000 người, mình một người thì mình đưa đột mã, mình lấy tiền người ta làm pháp người ta là mình nghĩ là mình thua rồi, ok, mình mang tiếng là mình bịp người ta, mình làm cái gì vừa mang tiếng bịp mà còn mang tiếng là đi lấn đất người ta, lấn đất giành giật khách hàng, giành giật Phật tử. So we fight. I'm fighting for Buddhist disciples. Okay, the ERBA disciples. It's an ugly thing. And then this guy here doesn't believe in this rebirth crap. So what did you say to him? Oh, it's my business. I can't tell you. Does that help when we put those, those Amitabha recitation? I put one of those in his casket and bury it. Does that help? Not much. Thì cái nghiệp họ kéo đâu rồi đi đấy thôi, đâu có làm gì được. Cái nghiệp lực thành ra cái bởi vì họ có nhân để mà trồng cái pháp bản sanh đó,
mình niệm Phật. So for example, we're reciting the Buddha's name here, so we planted the seeds for rebirth. Ngày mình niệm Phật là mình đang trồng cái nhân về bản sanh. Okay. Trong tương lai cái nhân nó có cơ hội để chín. Thành ra họ không có nhân thì chịu thôi. Phải có người trồng nhân, nếu họ không trồng nhân thì phải có người khác trồng nhân cho họ. So what happens is they don't plant the seeds. This is the beauty of the Pure Land Dharma. You plant the seeds for them on their behalf. You told us that we should give and not be too selfish. Okay. I forgive you. How are not to do it so much? Mình vẫn giận như thường thì mình nói. Yes. Is that pretty typical of someone who doesn't believe in the Pure Land, that they would reject the invitation? You said that there were people that... Not only that. Others they're calling The funny it's not. You talking the uncle's case in particular? well, Like, to anyone who isn't a believer. it's kind of hard to generalize. I can tell you that it's clear that the uncle and the group of Master Hsuan Hua's disciples, not a very strong affinity. Okay. So what happened is that one of the things that happened is that the interesting thing is that the guy went through that. He went through the pride and went through the arrogance and saw the power of ERB and so on. Okay, and then on our side, when we execute the 49-day Dharma, that has a kind of Dharma power to show him to persuade him to go and decide, and he decided on his own. He says, this is better than where I thought I wanted to go. He decided that himself. Đặc biệt là tại, he's a very smart guy, right? He's no stupid. Thành ra ông thấy cái pháp cái pháp này cho tôi thấy rằng cái cõi cực lạc này, ok, nó tốt hơn cái chỗ tôi muốn đi. Ông muốn đi về với Công giáo. Thành mỗi cái pháp nó khác nhau. Okay? So it's too hard to generalize. It's very case specific. Yes. Con muốn hỏi nếu mình ghi tên bà con của mình hỏi mình đang trồng nhân cho người bà con. Nhân trồng. Mình đang làm cái đại phước cho người ta. Nó không đáng gì hết đó, mà thiệt ra cái nhân sau này chính là cứu mạng. So you know, like she says, I put a plaque on my relative. Okay, is that planting a seed for her? I said yes, absolutely. It may be not worth anything that much right now, but it could save that person's life in the future down the road. Regardless, even if you go to see, you have to see one yin first. So what? Thì mặc dầu mình phải kẹt, phải học với ngài Con Âm trước, mới gặp được ngài Di Đà Phật, chứ đâu sao đâu, học thời gian thôi. Còn hơn là luân hồi là đại cực, đại khổ. Thành ra thì hiểu cái vãng sanh nó quan trọng rồi đó. Mình vãng sanh một cái là mình xong, không có gì lo này đó. Okay, that's why the rebirth dharma is so critical. Once you're reborn, that's it. We're done. The Buddha is done. That's why Amitabha is very happy. If you that's why I can tell you this. One of the reasons that perhaps Master Hsuan Hua was kinder to your uncle is because he wanted to keep that connection open, so that he sees that Mahayana has the power to help him, like Master Hsuan Hua is capable of helping him. Okay, maybe his disciples aren't able to, but someone else can. That's the reason. Okay, it's still fresh in his mind that he believes in. Because at that point in time, either you can or you can't. There's no dancing, there's no ifs and buts, and no maybe. Okay, it's either or. You can, you can't. Okay, and that's why you have to realize I
I'm going out on a limb here because I'm speaking on Master Shenhua's behalf because I'm extrapolating myself. Okay. Cái phần này lúc đó là quan trọng, tại lúc trước ông kể là ông Tiên Hóa một lần ông này tới, ông này không có làm gì ông Tiên Hóa, là một lần tới gặp ông Tiên Hóa, xin gặp một cái là mấy người mà tỳ kheo mà tỳ vệ của ông á là chặn lại cho vào. Ông nói mấy người khác tới cúng Tiên Hóa 5 triệu, ông này đâu cúng 5 triệu đâu, mà người tới cúng 5 triệu ông Tiên Hóa không cho gặp, mà ông này tới là cho gặp. Tôi nói là ông Tiên Hóa, ông Hóa, ông giữ cái duyên với ông này để cho ông này thấy rằng là những người trong ông được thấy cái pháp là bên đại thừa có thể giúp ông được, ông thấy được cái đó, càng ngày nó càng sâu, mỗi lần gặp Tiên Hóa là càng tin về cái chuyện đó. thì mặc dầu trong tương lai có thể đệ tử ông không thể giúp ông được gì đều, có người khác trong đại thừa có thể giúp ông được. So he kept open that seat open that someone else can. Now, where I'm going, I forgot. I was trying to make a point. And anyway, any other questions? Okay. I was about to go out on a limb, right? Tôi nói một cái gì nhiều khi chắc chắn là hơi khó tin tí. Tại vì tôi nói những chuyện đó, tại tôi nói từ trong tâm của tôi ra. Okay. Because I would do exactly the same thing myself. Because whatever I can do to keep that option for that person to turn to Mahayana for help down the road. Okay. If I can do a few things so that down the road the person is open for rebirth, then that person has extremely high priority in my mind. It's not the money, the $5 million bucks. It's the fact that if I can help that person get reborn, it's worth a lot more than $5 million bucks in my blessings, personal blessings. Okay? So it doesn't sound as stupid it's not as stupid as it sounds. Okay? Tại tôi nói là về cái tâm tôi nói là nếu như tôi sẽ sẵn sàng làm bất cứ cái gì để giữ cái duyên đó, cái dây nhờ cho người ta tin là cái đại thừa giúp người ta được, và để trong tương lai người ta tới đại thừa để người ta được vãng sanh. Okay? Thì cái phước đức đó đối với tôi rất là quan trọng không thể tưởng được. Cái phước mà giúp một người vãng sanh nó lớn hơn cả 5 triệu nữa, lớn hơn 5 triệu nhiều. Bởi vì ông Tiên Hóa mới làm chuyện đó. That's why I think Master Shenhua gave him the special attention. Have you seen somebody from God? Yeah. Theo như bây giờ thầy kể thì cái ông đó là đời trước cũng có cái gì của sư ông không có cần tiền mà muốn để giúp đỡ ông, nên là vì thánh thần còn ngang đứng đó, nên cái nghiệp của ông phải theo suy diễn với ông hoài. Mà sau này khi ông khác thì ông cũng nhờ được người cháu biết Ông duyên lớn lắm mà, ông duyên lớn. Phải nói cái rõ là cái ông này là ông làm phước lớn lắm, mà tại ông làm phước trồng duyên đại thừa để nó được vãng sanh đó. Cái trồng duyên đại thừa quan trọng lắm mấy bác ơi. Không nhân không được, không xong đâu. So basically you need to plant the seeds with the Mahayana Dharma. Okay, that's important. Otherwise it's not you can't get help. Does it make sense to you? So it's not a money thing, but it's just the overall picture where what you can do for one person. See, because when Master Shenhua takes a check for my $5 million bucks, okay, he's giving him the blessings of $5 million bucks, okay. But when he helps a person get reborn, that's a different kind, different account. More significant to us in the long haul. Any other questions?
thì xài nhân tiểu thừa, sống cái tiểu thừa thôi. Đừng có nhân ngã thường ráng chịu. Cái cô không cần cái nhân xuống sang cây mọc mới được, nó đòi ăn được. She says, for example, the people who cultivate my Hinayana dharmas, what happens? They say, when you cultivate Hinayana dharmas, you plant Hinayana seeds, then you reap Hinayana fruit. She asked, can they get reborn to the Western bliss pure land? I say, no. Different dharma. They don't have the rebirth dharma to the pure land. They only believe in Shakyamuni Buddha as one single Buddha, no other Buddha. Tại bên chỉ tôi chỉ tin một Phật thôi mà, đâu tin ai về là Phật thôi. Nó đòi bản sanh được. Yeah. Đồng nhân gì? Nghe lần đầu không bao giờ chịu mình hết đó. Chắc chắn cứ vậy đó. Cái gì mà nghe lần đầu mình bác hết. Không phải lần đầu đâu. Để mình thành ra một khi mình nghe rồi á, thì nghe lần thứ nhì lên mấy lần sau á, dễ thua, dễ thọ hơn, dễ chấp nhận hơn. Nói thiệt cái gì là mấy người mà tới với tôi nghe pháp đại thừa lần đầu tiên hết á, ở đây không lâu đâu. I will tell you that if this is the first time you listen to Mahayana Dharma, you won't sit here very long. I can guarantee you that. Được. Vậy niệm Phật, nhưng người ta đâu ép là được. Niệm Phật để làm gì? Sư cô nó đang ép người ta, thành nên làm cái chuyện ép làm. Không tin thì ráng chịu thôi. Hướng dẫn họ chửi nói làm bậy á. Mình chỉ hướng dẫn khi nào mà họ chấp nhận mình hướng dẫn, còn mình nói hướng dẫn là tại vì tôi nghĩ tôi đúng rồi ông sai là chết, là chuyện bể. Không tin thì mình thế nào mình ép người ta được, mình làm sau lưng người ta thôi, chứ còn mình thế nào ép trước mặt người ta được. Phải chuyển chuyện chứ, tại mình ép trên một cái là nó chửi trên mặt nó rồi Phật pháp từ bi là rồi tầm bậy tầm bạ, và họ còn đọa nữa. Không thì lấy cái dọc cái thẻ thôi, chừng nào họ đủ phước cái bỗng nhiên họ nghe một cái họ hiểu, họ tin này, không có nhân. So she said, what about my family? You know, they don't believe in Buddhism and so on, so what do I do? Can I give them a petition to recite the Buddha's name? He said, no, you don't do that. You can't force it down their throat. Basically, you're doing what you're doing. You say, I'm right. I know reciting the Buddha's name is good for you. What if they don't believe in it? They might even slander the Dharma and fall for that. So what do? You get them a class. Because the seeds are being planted, on their behalf time and time again. Để một cái bài gì nó trồng cái nhân này hết trong vậy, trồng nhân thì đều ngày đó cái nhân nó nhiều thì từ rộng nó ít, không hưởng nữa. Không chạy đâu được. Ngày nay mình sẽ có hưởng được, sẽ có tưởng sẽ hưởng toàn nhân tiểu thừa hả? Xin lỗi á. Okay, anything else? Okay, now let's be clear about this, folks. Okay,
I have a case where someone got a black only, like for, I don't know, maybe a short-term black, okay. Asked me to do the black, okay. I did the black because I'm curious too. It's not a $4.90 though. Okay. The temporary black, okay, is not a $4.90. The black is not a $4.90. So it turns out that person was okay because of the black. That person, that lady did not fall. She was born in human realm. Human. Okay? Because of the blessings from the black. Okay? So someone died and the relative got a temporary black for the disease, okay, like a human black, and I watched that. That's what the Dharma is supposed to do. So we did that, so the few months would cover the 49 days. I'm curious too, How can you know until you do it? I loved it. I said, "Wow, it's beautiful." So I did it. The temporary black, and I watched that person. I said, human realm. Okay. So you have to be careful. If you want help for rebirth, okay, you have to go for 49-day Dharma. It's a Dharma to help people get the reborn, the rebirth. Okay, whereas the black is like a systematic planting of the seeds, accrual of blessings. Now, why do I explain this? Because the Dharma is now. Mà theo tôi nói cái này, tại bên cái hệ thống kia họ có giảng cái này nữa. Cái này nó có quan trọng đi. Mình đủ kinh nghiệm rồi mình thấy rõ ràng những trường hợp khác nhau, những cái pháp khác nhau mình thấy rõ ràng cái pháp đó. Bởi vì tổ sư chế cái pháp là để làm những cái chuyện đó chứ đâu phải là có lý do của tổ sư hết. Thành ra tôi nói để cho họ biết là bên phía mà hệ thống bên kia họ không có giảng cái pháp này. Họ biết đâu, ông là đệ tử bên kia hàng mấy chục năm đâu có biết đâu. Đâu biết pháp này đâu. And so wrong. It's too important a Dharma not to explain. Okay. Anything else? Khác gì nữa không? Okay. No questions, then we can wrap it up and go home early. How about that? Okay. Họ từ đây 8 giờ sáng họ lưng có vẻ tôi lưng cũng đau mà đang đợi hồi xin phép về sớm. I'm telling you that my back is hurting, so I'm waiting for someone to ask for a short day. I'm kidding. Okay, in that case, then let me make an announcement. Để tôi nói cái việc. This year I started propagating a Pure Land. Okay. Năm này năm đầu tiên. Cái năm thứ 5 này của tôi hoàn phát, tôi có quyết định là chuyên dạy Tịnh độ. Okay. And I'm very fortunate because I have a lot of good students. Tôi rất là hên là tại cái học trò theo tôi 4 năm rồi. Tụi nó giỏi dễ sợ lắm. Rất là giỏi. Don't you think so? My students? Huh? And it's kind of interesting because they've been studying and learning chant from me for 4 years, all these people.
And now tôi dạy thiền 4 năm rồi, 4 năm tới năm chuyển qua tịnh độ. Mình thắc mắc là người ta đổi, người ta có phiền não không, có gì khác không? Thành ra đổi mình hoàn toàn không khác nhé. So after we switch to Pure Land, there's no change, right? Absolutely, not much. Okay. So notice anything. So that's why I decided that as for me I need to step it up, and the Pure Land Dharma requires a Buddha hall. Cái pháp tịnh độ nó khác pháp thiền, rồi là pháp tịnh độ tôi cần cái Phật niệm. Thiền tôi dạy đâu vậy đó, tôi ra ngồi góc tôi dạy cũng được nữa. Để cái pháp tịnh độ phải cần lại Phật, cần lễ Phật, cần tụng kinh, không có cái Phật niệm không được. Okay, so that's why I decided after the condition arise for me to go look for a temple. Bởi vậy tôi mới duyên nó đẩy tôi vào cái thế là tôi phải kiếm cái chùa. Okay, so I started looking about over a month ago. Tôi bắt đầu nhìn chùa hơn cả tháng rồi. Tại vì mình phải nhìn cái giá cả thị trường, nhìn những cái địa điểm này nọ, mình quyết định mình phải chọn cái chùa thế nào. So I needed to decide where and the price ranges and so on. And anyway, I've been very fortunate because this year we've been able to use the repaying kindness temple here. Okay, otherwise it would be very difficult to do Pure Land. Bởi vì cái năm này hên lắm, mà được năm này là được tới chùa Ba Ân này mà hoàng pháp tịnh độ. Không thôi khó lắm. Mấy năm trước là tôi phiêu bạc giang hồ đi hết chỗ này chỗ khác, ai đuổi thì đi thôi, ai cho thì đến. So anyway, so when I started looking for a temple, I looked around and I decided on a strategy. Lúc đó khi mà tôi nhìn cái kiếm cái chùa một cái, tôi quyết định cái mục tiêu tôi rõ ràng. Tôi nói có cái kế hoạch đầu tiên, cái kế hoạch thứ nhì. So I came up with plan A and plan B. Okay. And so I went through the list. I'm going to go for plan A first. If the plan doesn't work, I need to prepare for plan B, and so on down the list. And tôi mới nhìn tôi là xúc tiến là tôi số 1, xong rồi lấy cái tôi làm số 1 mà không xong thì tôi cái quan cái thứ nhì. And so I just want to tell you that as of last night, thông báo gì tối qua, my plan A worked. Kế hoạch thứ nhất là nó thành công rồi. That means that I have a temple already. Có nghĩa là tôi được một cái chùa rồi. Hả? It's would you like to know where the temple is? You never get this one. Rainbow Hận Liang agreed to let me have her temple, officially, my temple. So thank you. Okay, you have to thank her. Nó có như lệ vẫn chùa Ba Ân mà. So that means that we're going to get one room back there and put our stuff in there and lock it up. Tôi đó 6 tháng rồi là cứ một lần tuần nào mà tới, mỗi ngày thứ bảy chứ là tới đây sớm, nửa tiếng hồ 10 giờ tới chạy lui trên góc chứ, không phải không phải. So for the last 6 months, like 10 people come here like half an hour early and go and running into each other. So we do that. So what happens? The good news is that okay, personally, it's very good for me because now I have an ally from the Hận group. Okay? Bây giờ cái tổ bên phương diện của tôi là có được một đồng minh bởi vì mình họ Hằng ngay trong chùa của tôi. Vui không? So
So so the plan is to keep it like here, this temple here, the women's side. Cái chỗ bên này, cái chùa Ba Ân vẫn là chỗ bên Quy Nhi. Tại vì because I'm looking at more people coming as well. Okay, people want to come and go to the Pure Land, and let me tell you, okay, we are one of the few places who train Pure Land. Mình cái chỗ cơ sở mình có thể rèn luyện người ta về pháp tịnh độ. Hả? Mình chỉ làm chuyện đó thôi, cần gì làm gì khác hơn nữa. Okay. Mục tiêu mình á, đây là cái lò luyện, đây là lò đào tạo nhân tài. Ai muốn tới tu sẵn sàng vậy. So this is a place where we train talents. Whoever wants to come and cultivate and learn, we teach. So far so good? Okay. So I'm my two colleagues, tôi có hai người huynh đệ của tôi bên Tăng á, họ muốn tới. Actually, one I have a hard time reaching so far. Maybe I haven't got his right phone number, his cell phone number. I messed up again. But I have some people excited. They're waiting to come here. Actually, he wanted to come in the back. I said, no. This is women's side. It's their territory. We don't touch it. Okay, we don't touch anything in this temple. Okay, it's women's side. We have our side. Okay, so we probably execute plan A. Okay, so that we have a separate man's side. Okay, so I will get it rolling. So I probably need some help. You purchased that home for Yes. Yeah. Yeah. I think that would be better. Yeah. Already we work on that. The most logical one is our neighborhood. Yeah. So this week we got the ball rolling because time is of the essence. Okay, one day you can help people cultivate. Let me tell you, it makes my day. I tell you that at the end of the day, I'm out of breath, I'm tired, my back hurts. You know, when you lecture, you're not supposed to have to do the evening ceremony, by the way. Tôi nói cái gì đó là buổi tối hả, tới bây giờ tôi ngồi, trước khi tôi ngồi vào ghế là tôi hết hơi rồi. Cả ngày rồi, xong rồi. Trước thường khi mà giảng pháp là không cần làm cái công phu tối. You know that? No one who lectures has to do the evening ceremony that I know of. Or the morning ceremony. But as soon as I sit down and you start asking questions, I'm a different person again. Why? Because if I can help you cultivate and understand Mahayana a little bit more, then my life is worth, my evening is worth it, my time is worth it. Bởi vì mặc dù mình mệt, ngồi xuống mình mệt, lưng mình mỏi, người mình khổ, mình nó khô. Mà một khi mà người ta hỏi tôi một cái là người tôi nó đổi lập tức, mình thấy là mình có cơ hội giúp người ta hiểu được Phật pháp, giúp người tu hơn tí. Như vậy là cái thời giờ mình đáng có quý quá rồi, còn gì hơn nữa đâu. Okay? Yes. Somebody born in Pure Land becomes Bodhisattva, and that's what happens to you if you go to Pure Land, you become a Bodhisattva. Yeah. If you leave there, are you still a Bodhisattva? Yes. Once a Bodhisattva, text, always a Bodhisattva. Một khi, ông hỏi, that's a very good question by the way, ông hỏi á, mình tới trình độ, vãng sanh trình độ, mình tu tới trình độ mình thành Bồ Tát rồi, xong mình bỏ trình độ, vãng sanh Tây Phương cực lạc mình đi, mình vẫn còn là Bồ Tát hay là không? Vẫn là Bồ Tát. Một khi quý vị là tu tới trình độ Bồ Tát rồi, đi đâu cũng là Bồ Tát hết.
Anywhere you go. That's the special thing about the Bodhisattvas and Arhats. Anywhere they go, they have plenty of protection. Can't be touched. No one touches them. No one. They're under the Buddha's protection. Tại sao vậy? Một khi quý vị tới trình độ A La Hán, trình độ Bích Chi Phật, trình độ Bồ Tát nữa, là Phật phò ngồi trên đó. Fourth stage Arhat, not lower. Lower is too many of you. Okay? Chúng ta là Phật bảo vệ cho mình, Phật dạy cho mình. Quan trọng như vậy. Bản sanh tới tu trên độ cao một cái, làm gì đâu? Con đi đâu đi? Phật cũng lo, Phật hết lo. So once you go and get rebirth, you born in the Western Bliss Sphere Land, and you progress through the ranks and you get to the high levels, wherever you go, the Buddha doesn't worry anymore. You have an entire retinue of people to protect them and surround them. Not likely. I'm checking some information. That's why I asked, but probably not for a while. It's consistent with his personality anyway. You know what I mean, right? He's more worried about gains, personal gains first. When you get to the other side, it's supposed to be Bodhisattva. Takes a while. Usually they come back in the dreams because they have the ability. That's why I asked. That confirmed what I saw. Okay. Should be by now, but that means he's with one in. Okay, now, so when you explain to Granger, you explain to him, there's a Dharma we do, we believe in that, we execute that. That's why I know, maybe he says, I don't worry, I don't believe in those things, and now he hears about the 49-day Dharma and the rebirth and kind of thing. And he can't help but worry. That's why I kept on feeding you information. And you don't worry, he's fine. Okay, because back in the back of his mind, he cares. He worries, of course. He's dead. Tell him what you said. It's just tell him that it's important for you to say, this is our Dharma for us because you're the one who forced the issue, not me. Be clear about it, okay? You're the one who got the 49-day Dharma, okay? And the nature of the 49-day Dharma, Randy, is that we use persuasion. We did not use brute force. He chose to go on his own because he's a smart man. He says, for all the options available to me right now, he chose to go right away. He says, it's the best thing I have going for me right now. Okay? So we didn't force him at all. So we have to make it clear to Granger that, the Dharma in Mahayana, we don't force anyone at all. It's your uncle's choice. Okay? Let me tell you, it is so important you have to know these things. You don't realize how blessed you are to hear this Dharma. Because my own father, when he died, I watch it happen. I see a bunch of fumbling monks and nuns doing stupid things. I couldn't do it. Why not? You don't ask, I can't help.
so they don't know about it. And therefore, I can't help but watch him. So I said, so I can't help but let me watch where he's going. With their Dharma. Okay? I knew I could do a lot more than that. Because it's a facade. What they did is only a facade. It's only for the living, not for the dead. Pháp tầm bậy là làm cho người sống nhưng mà cho người chết. Cái pháp mà vãng sanh là pháp cho người chết, chứ không phải pháp về người sống. Okay? You go for the musical bands and the flower thing and lots of people. That's for the living, not for the dead. Who doesn't do anything for the dead? Or paper money, or paper gold. Làm những cái pháp rườm rà như là làm ban nhạc rồi làm hoa cái quả cho đẹp rồi tiền giấy tiền bạc giấy, cái đó là phát cho người sống, chứ không phát người chết, không làm cho người chết hết. Các bạn mê tín gì toàn không hiểu hết. Bên mình nó có nhiều cái sơ hở lắm mà cái thanh lãnh bây giờ nó thành hơi mê tín một tí. Okay. Thành mình phải giúp họ bằng cách là mình tu cho tới nơi tới chốn để mà mình giúp người ta, mình thấy được từ từ họ thấy họ mới đổi. 49 days Dharma is critical, folks. Within the 49 days is when you can do something. Beyond that, it's too late. 49 ngày lúc đó quan trọng nhất. Trong 49 ngày mình mới làm được thôi. Sau 49 ngày là đáng chi trễ nè. Phải đợi cho đổi cái lót. Đổi cái lót mới giúp được. Okay. Question, yeah. Tôi muốn hỏi nếu người chết được 49 ngày rồi người tụng kinh cho họ level thấp rồi có tiếp tục phóng sanh trong ngày trong 49 là ngoài 49. Trong 49 ngày. Mình giúp được chứ. Nếu mà Ngọc người ta chết mình đồng tụng kinh giúp đỡ, tụng chú niệm Phật niệm chú để giúp người ta nhé, giúp trồng cái nhân như người ta mà. Trồng cái nhân rất là tốt. Cái hồ niệm đó, có cái pháp cấp hồ niệm. Anh tôi nói cho cô á, chết là phải sai nó tới tôi đó. Không thôi lần sau tôi gặp là tôi quýnh phạt. Cái vui chơi đi, chừng nào xong rồi biểu nó tới người hoa không giúp cho. Cái gì hơn đúng không? Cái gì quan trọng con đó là nhất. Yes, anyone else? Yes. Does that mean Master, are you still going on a retreat or not this year? No, not this year. Năm này chắc là không nhập thất này. Năm này sẽ bắt đầu huấn luyện tăng đoàn. So we continue. We continue lectures. I will finish both sutras. I don't think I can finish Earth Store Sutra, by the way. Not at the rate we're going. At least until next year. Tầm 1 năm đủ giảng cái kinh rồi mới xong đó. Tại cái gì hỏi nhiều quá, tôi kẹt. I probably can finish Medicine Master Sutra. Does that mean we're going to have lectures after September? Huh? You're having lectures after September? Yes, I will. Okay. Every month, all the time? Yeah, regularly. And I may cut back a little bit on the Saturday lectures so that I can meditate a little bit, work on my Kung Fu a little bit to restore my balance. But right now, okay, I'm very pleased to tell you that I'm very grateful for your support. Tôi phải nói cái gì là tôi rất là cảm ơn cái sự ủng hộ của quý vị. Thực sự tôi rất cảm ơn chuyện đó. And
I do plan to step it up to the next level where I will officially begin to train Sanghas. Thành tôi sẽ hưởng ứng bằng cách là tôi sẽ bắt đầu huấn luyện cho người tăng đoàn, huấn luyện tăng đoàn. Folks, she asked her, does it include nuns? Yes, absolutely. Why I'm doing this? Tại sao tôi làm cái chuyện này? Because I struggle on my entire left home person's life. Cả cuộc đời tôi xuất gia bây giờ tôi cực khổ với sợ tôi kiếm cái chỗ để mà được tu luyện. I've always sought for all these years. I've always done what I taught you. Seeking good no advisor. Tôi đi kiếm người thiền tri thức. Okay. Mười mấy năm rồi tôi kiếm người thiền tri thức. Kiếm ra. Okay. And that's, if I can't find them myself, how can they find them? Nếu mà tôi kiếm được, sao quý vị kiếm được? Thành ra có được cái chỗ để mà huấn luyện cho tăng đoàn không phải là chuyện hy hữu dễ sợ, rất là khó. That's why it's very difficult, okay, to be able to have a place where you can train the Sanghas. Okay. The other places, I don't mean to badmouth them, their approach is different. They're interested in your Buddhist disciples, the size of the Buddhist disciples and the size of the temple. I'm interested right now in the Sanghas, in training the Sanghas. That's my next project. Okay, I believe it happens to be probably the kind of place that rivals the DRBA place up north. It's the first time it happened down here. Because I don't see it happen with them on their side down here. For 10 years now, no one goes down here. They stay up there. Bên cái Vạn Mường Thành, cái hệ thống của ông Tiên Hóa bên kia là họ cứ ở trên Bắc Cali, họ không xuống đây. Cái vì thế nó lạ như sợ không? Đây đất nó đủ chùa, nó đủ đất, đủ tiền bạc của Phật tử mà không xuống. Thành nếu như mình có thể là cái đạo tràng đầu tiên mà rèn luyện tăng đoàn theo cái pháp của Tiên Hóa ở dưới này. Tại dưới này không có chỗ nào rèn luyện. Thành nên quý vị đừng giúp đào tạo tăng đài trong đào tạo tăng đoàn trong tương lai nữa. Okay? That's why I thank you first for that. Okay? Because we can make a difference. And once I found my replacement, then I can retire. Tôi kiếm được người thế tôi cái tôi về hưu ngay. Việt Nam mình là 50 tuổi nghỉ rồi. Đúng không? Tôi quá 50 rồi, phải nghỉ, phải lo chuyện nghỉ chứ còn làm việc làm gì nữa. Chùa chiền làm gì? Okay. What chances lay people like us have a chance of getting reborn in Western land if left-home people have difficulty? Is it because we're just so confused at the time of death that we're just in total darkness, like the Sutra says? How come, aren't we, if it's that hard, why even try? Why even try? Yeah, it's like you're saying that, like in your father's situation, he's a left-home person, and would say that you would try to get there first. It's just that he didn't have the seats at the right, the mature at the right time. He has the seats.
already. But he has obstructions. So the conditions are not exactly. He has plenty of seeds. He's the disciple of Master Shen Hua. The actual Master Shen Hua disciple plant all kinds of great seeds for Pure Land. But what happened is when he passed away, he has a lot of obstructions. That's where that's why you need outside help to provide relief. Seeds is one thing. You have the best seeds. If you don't have the proper condition, you have a lot of obstructions, nothing you can do. It's all covered up, there's nothing you can do. Seeds won't mature. Và hiểu như vậy, mình trồng nhân là một chuyện, mình phải trồng nhân. Và quan trọng hiểu cái trồng nhân của sự quan trọng của trồng nhân. Cái trồng nhân không đâu phải là đủ. Nhân mà muốn nó sinh sôi nảy nở thì mình phải có cái hoàn cảnh thuận tiện nó mới nảy được. Thành ra khi mà hỏi là tại sao lúc mà thầy Thần Hiển mà cũng gần gũi như vậy vẫn được hỏi sanh đi lọt qua bên kia là tại mặc dù ông kia ông trồng nhiều, thầy Thần Hiển trồng nhân tốt dễ sợ, đến Phạm Một Thành nhân họ trồng loại là tốt không ạ. Cái điều ngược lại lúc mà cần thì bị cản trở rất là nặng. Nhân là một chuyện thôi chứ còn phải gỡ cái cản trở đó, đừng tưởng bở. Phải có người gỡ, nghe không rõ, phải có người gỡ. Không gỡ thì không thoát được đâu. Đừng có tưởng bở. Don't sit there and say, oh, I have lots of blessings. I have lots of blessings, Mahayana. Yeah, right. So do I. So does he. Why do you think I bring him up? He left the home life and was fully ordained for 10 years under Master Shen Hua. Đây là người Tăng đã được làm tỳ kheo, đệ tử tỳ kheo Ngài Thiên Hóa hơn 10 năm rồi. Cứ đi nghĩ ông trồng biết bao cái nhân để vãng sanh. Every single day they recite the Buddha's name, they recite Amitabha Sutra every other day. Okay, they recite the rebirth mantra. Okay, they recite Tabecho. Okay, trồng biết bao nhân mỗi ngày. Be careful, you have to be careful about the Dharma here, folks. Phải hiểu cái pháp rõ ràng. Và trồng cái nhân là một chuyện. Để muốn cái nhân chín, phải có cái lúc đó phải biết hoạt động, biết hành động. Hiểu chưa? Chứ cái nhân là nhân nó tới nó che hết, nó cản là cái nhân cũng chịu thôi, nhân chỉ đợi thôi, đợi duyên thôi. Nó vây. Every time you die, they surround you. If the people who don't cultivate, những người không tu đó, okay, quý vị tưởng tượng đó that's an example. Cái ông chú ông cậu đó. So it's matter is being smart about it, because of course you plant the seed. Of course you get a plant, you plant the seed. Yeah, of course. So what? You have the seeds, and then what? He has the seeds. He has more seeds than you do, more seeds than I do. Yeah. But then where is he right now? In the heavens, enjoying himself. Thành thầy có đủ đầy cái nhân tốt, nhân thầy còn tốt không, loài là thượng đẳng không, đều bị lọt qua bên tuổi lên trời. Bây giờ ông vui lắm, but you know what? The kind of bliss he experiences, cái lạc mà ông có, cái bây giờ ông nó có bây giờ nữa, không bằng ông cậu. Thu xa không thể tưởng tượng được. His bliss is nowhere near your uncle. Nowhere. Why do you think it's called utmost bliss? Tại sao cái gì gọi là cực lạc? Mà không gọi là thường lạc. Không có là hơn cái lạc này hết đó.
cannot be exceeded. So important. Whatever bliss, những cái gì mà quý vị, những cái lạc, những hưởng thụ quý vị có được ngày hôm nay đó mà quý vị tưởng tượng được á, ok? Nó không bằng một góc của cái kiểu ông thèm hiển có bây giờ đó. It's hardly a fraction of what Master Hằng Xiên is experiencing right now. Whatever you can experience right now in this realm. Cái cõi này, cõi Ta Bà này, cái cõi đất này, những cái gì sung sướng cái gì đó không bằng một góc của thèm hiển bây giờ đang có này, không bằng một góc này. Okay, any other question? You didn't answer Andy's question. What? About getting to the Did I? Didn't I? No, it's not. It's in general terms you did. I think she wants to know about A, B, C, D, line by line. I gave you the ABCDs already yesterday. I gave you the steps already. I'm a very simple-minded guy. It's very simple. This is what you do. Okay. Okay. So we're almost over, so we might as well not go into a sutra lecture. Is that okay, Linda? Still 15 minutes left now. Maybe we can at least read it. I don't know what I want anyway, so that's all right. I just want to keep you. Okay. And any other questions? Không vậy. Không phải sướng, đừng nói chuyện xa vời. Sư cô nghĩ bây giờ trong cái khóa hội ngày hôm nay có ai là người trọc phú ở đây? Có không? Có sung sướng có của cải tội gì tới đây làm gì? Đừng nói chuyện tu. Tới đây bắt ngồi tôi xếp bằng chân đau cái một phút là chịu, đứng dậy bỏ đi ngay. Xỉa thì mà thầy cần bao nhiêu tiền tôi mua thầy để cho tôi ngồi 1 tiếng đồng hồ. Tôi nói dạ bụng ngày. Thấy không? Ta sướng sao ta tu là phải khổ. So she says, if I get born in heaven, can I decide to cultivate and go for rebirth? And I said, are you kidding me? You're born in heaven, you want to go for rebirth and cultivate? You see any billionaire here tonight? He comes here, he thinks he can cultivate. I asked him to cross his legs for 2 seconds. He says, I can't take this. How much do I have to pay to buy this? I said, of course, yeah. We can talk price later in private. Huh? It's a long day. It's a long day. So anyway, when you have blessings, okay, the nature of the heavens is that you value the enjoyment of your blessings. Lý do mình sanh lên quả trời là tại vì mình quan trọng cái sự hưởng thụ. Quả trời là cái chỗ để mình hưởng thụ. Okay, the heaven is a place where you enjoy your blessings. Okay, how can you possibly cultivate? Làm sao mà tu được? Tu phải khổ. Không khổ tu không được. Cứ nghĩ đi coi, cứ đi ngồi cực khổ cả ngày ở đây ở chùa này cả ngày rồi
lưng nó đau, người nó mệt, rồi nhà nó thắc mắc không biết mẹ ở đâu nữa, khổ ghê, bà đi lạc đường nữa rồi lo, rồi mình ngồi đó không biết là nó có lo đâu, mình với mình nữa đừng lo nữa. Khổ thế ngộ, mình khổ nó cũng khổ nữa, tu phải khổ chứ, sao không khổ được? Thì vì nghĩ ngày nay có gì sướng ngày hôm nay, nó thiệt đi. So tell me the truth. What's so great about today's cultivation? Come on, it hurts. It hurts. It's tiring, right? It's hot, and somehow you got talking to wearing a sash on a hot day. Nó mệt nè, nó đau chân nè, đau lưng nè, rồi ngày nóng rồi bị dụ mặc áo có đen với lại cái kia nữa cho nó dày thêm nữa, dài vô sướng gì đó. Good food, yeah. That's important. Okay, so that's a wrap it up. Is it okay? Yeah. No? Okay. Earth Store Bodhisattva said to Holy Mother, this is general. Actually, I wrap up the chapter 1. Mình sẽ làm xong, ngày nay mình nói xong phần cuối cùng của cái chương 1. We're on slide 4 or 7. This is a general description of uninterrupted hell. If I were to speak extensively about all the names and implements of punishment in the hells and all the sufferings there, I could not finish speaking in an entire kalpa. After hearing this, the Lady Maya placed her palms together sorrowfully, made obeisance, and withdrew. We done, as soon as we're done in chapter 1, we leave, right? We'll wrap it up. Okay, good. Okay. Địa Tạng Bồ Tát bạch Phật mẫu, vô gián ngục nói đại lược là như vậy. Nếu nói rõ ràng về tên hình thù và sự khổ sở trong đó, thì suốt một kiếp cầu nói cũng không hết được. Mà già Hoàng hậu nghe rồi, buồn và lo, chắp tay đảnh lễ và lui về chỗ của mình. Okay. Slide 410. Lady Maya sorrowfully, Ma phu nhân, buồn và lo. There's sorrowfully. It comes from Chinese. It has two parts. It has the sad and the worry part. Okay. Cái dạng tiếng Anh là họ dịch ra từ cái tiếng Tàu nó hai phần. Sad because she realizes the health convicts undergo limitless sufferings. Buồn là tại vì thấy rằng là cái cõi trong địa ngục á, chúng sanh khổ quá đi. Okay, it is so sad. You don't realize it. The other day, I brought some food to a food pantry. Bữa tuần trước á, tuần vừa rồi tôi đem một vài đồ ăn tới gần chỗ mà cái cơ quan từ thiện để mà cho đồ ăn đó. Okay, in middle of the afternoon, ngay giữa buổi chiều tôi bước vào trong, tại họ mở cửa 5 giờ, they don't open till 5. 5 giờ họ mở cửa mà 2 giờ tôi tới rồi. Tôi đem đồ ăn tới. I walked in there. I saw a couple of people. I gave them a little bit of food. I offered a little bit of food. I donated a little bit of food material. Tôi mới cho họ một vài cái đồ ăn. You know, two ladies were there. Hai người nhân viên ở đó. Tôi cho không có nhiều hết rồi. Tôi cho một tí đồ ăn thôi. Okay. Không phải được đem tới một cái xe vận tải để mình cúng mà cho họ đâu. Tôi cho một tí xíu đồ ăn thôi. Okay? Yeah. So remember, I didn't bring the whole truckload of food here. I only brought a little bit of food that I don't have any use for. So I decided to give it to them. And two people were there with that small little amount of food, looking at a strange looking man. They're Mexicans, ladies. Hai người là người Mỹ Tây Cơ. Thấy người rồi đem đồ ăn tới xí đồ ăn thôi, mà cái người này là trông nó hơi là lạ nữa, không phải là người thường nữa, không phải là người ấy. Thì you know, the expression of gratitude in the face, I was so touched. Cái mặt họ nó sáng ra, mình biết cảm ơn. Gratitude in Vietnamese.
biết ơn, cái lòng biết ơn nó lộ ra mặt. You know, why is that? I was so touched. I said, these people, every day, they see people coming hungry, okay? And they see the suffering in their faces. So they know that whatever they can do to help, okay, makes a big difference for all these people who are suffering. Thành ra, để những người mỗi ngày họ tới, thấy những người nghèo họ tới, không đang đói, ta không đủ tiền tới, ta xin đồ ăn, thì họ phải cho ta đồ ăn. Họ thấy cái khổ để những người tới xin đó, mà họ mới là họ biết cái khổ của cái người đang đói. Okay? There's so much suffering out there right now. Hiện bây giờ ngày đói cũng là khổ như vậy. Quý vị tưởng tượng là dưới địa ngục cái khổ chừng nào, làm sao mà Maya họ mà không có buồn. So they're suffering so much right now from hunger. So that's no surprise that Lady Maya can realize that the health is a lot more suffering, is a lot more worse. That's why she's so sad. Okay, that's an awakening for him. And worry, lo, tại vì không đủ sức giúp. Worry because she doesn't have the capability to help him. Beyond her reach. Okay, so she placed her palms together, yes. Is the Chinese word flip-flop? What? Is the Chinese word flip-flop? Which one? 丑有. 丑有. Yeah. No. 丑 is sad, and yo is worry. But should yo be first? You think so? Okay. Never mind. Let me check on that. Thank you. I will check on that. I don't think so. Right, I will check. If you forget, remind me. I'm sure Roberta will remind me. Sure, I don't know any of it, so I'll Just remind. Do you answer Janice's question? You didn't notice that? Place your palms together, chắp tay. That means that the mind is not scattered. Okay? Tâm không có loạn. Made obeisance, đảnh lễ, to show gratitude for the teaching. Lady Maya is a bodhisattva. Cái bà Ma phu nhân là một người, lúc bà trên quả trời đau lời này là bà là Bồ Tát, mà biết cảm ơn được dạy. Okay? Bồ Tát biết cảm ơn, biết là mình đang được dạy. So she's a bodhisattva level, and she knows how to be grateful. That's why she's a bodhisattva. Chapter 4. Magic. That's where we start. Okay, any final questions? Có ai có hỏi câu hỏi cuối cùng để mình We need to get on travel. I aim to please. Okay, so let's wrap it up. Thôi, bây giờ mình let's do the vow for rebirth, the Western Pure Land, and then transference. Is that okay?